trong mỗi hộp quà Omachi có trồng một cây tình yêu nảy mầm từ tinh hoa của đất, nở hoa kết quả tạo nên một kiệt tác sắc hương vị. Để tưởng thưởng cho người yêu Omachi Tết này, hãy thưởng thức hai gói cám dỗ bên trong mỗi hộp quà Omachi phiên bản cây tình yêu. Mẹ con mình cùng bày mâm ngũ quả nào. Quả đỏ, cầu may mắn cho năm mới. Mẹ ơi, thêm đỏ, thêm may mắn. Đón cơ hội trúng 10 giải tỷ phú và 10.000 giải triệu phú. Mua ô mua, nhắn tin để biết ngay kết quả. Mâm ngũ quả, cầu dừa đủ xài xuân. Hạt dưa đỏ, cầu cho may mắn. Chúc mứt gừng, nồng ấm an khang. Thêm con bò cười, rộn vang tiếng cười. Con chúc cả nhà đỏ nhà dưa ấm như mắt gần và cười tươi như con bò cười. Hôm nay con bò cười chào gửi nụ cười Tết, gắn kết những yêu thương. Mẹ ơi, con lo hương thơm của con sẽ không giữ được lâu. Hãy nhớ cả nhà luôn bên con. Lizzie, tôi biết bạn đã chờ cả ngày, nhưng lâu lắm rồi chúng tôi chưa thấy ai thơm lâu như thế. Làm sao bạn có được hương thơm lâu đó? Tất cả là nhờ có mẹ. Comfort, hương thơm bền lâu như tình yêu của mẹ. Xin thông báo, bây giờ là 19 giờ.